Hôm nay mình lại nhà thăm bé trước nha cả nhà. Nó bé ngồi mình lên trong nhà không thấy cha mẹ đâu hết rồi. Chắc đi đâu hết thế gì rồi. 3 tuổi rồi đó. Không có nói chuyện gì được hết trơn. Kêu mẹ coi. Kêu mẹ kêu cha coi. Bà lớn này các bạn 3 tuổi mà chưa có nói chuyện gì được, chứ thằng là ớ không à. Không biết nó có bị cái gì không nữa. Thằng anh nó cái gì, anh nó khoảng 9 tuổi rồi. Cũng không có nói chuyện được, thằng là ớ ra đi. Không biết sao nữa. Hai vợ chồng có 3 đứa con, mà đứa gái lớn thì còn nói chuyện này kia đi làm được. Có 2 thằng trai ớt ơi, ớt ơi, ớt à. Nó kêu tên nó không có nghe luôn á. Nó là như là nó không để ý mình luôn á. Khi nào nó cằn mình nó mới dậy lên mình, nó giỡn với mình, nó biết giỡn nhưng mà nó không có biết gì hết trơn. Này các bạn, nhỏ này nè các bạn. Con gái gọi là cái gì vậy? Làm gì á? Này, nhỏ này nè các bạn. Bà lớn này mà chưa có nói chuyện được nữa. Xong khoảng 9 tuổi phải không? À, con anh á 12 tuổi rồi đó mà sao nó không nói chuyện gì hết trơn nè. Rồi nếu có ai biết cái gì thì liên hệ giúp đỡ cho bé, nó nói chuyện 12 tuổi rồi. Đây là cha của bé nè. Còn đó là mẹ. Đó là thằng em của nó khoảng 3 tuổi mà cũng chưa nói chuyện gì luôn nè. Nó gì đó. Nếu có thấy được thì làm ơn nha, giúp đỡ cho gia đình của bé, 2 bé luôn. Có con bé gái lớn này thì nó bình thường là nó nói chuyện, nó đi làm này kia được. Có thằng trai này thôi nè. Và đây thấy tôi nghiệp kia nha, bé 12 tuổi rồi. Còn thằng nhỏ thì nó 3 tuổi nữa. Chào con, chào đây con. Chào nè. Gia đình nè. Hai con. Chào con, chào. Cái gì đó. Mình kêu nó không có phản ứng gì luôn các bạn, biết nó bị cái gì luôn. Nhỏ nó lớn luôn hả chị? Nó chỉ có ớ gì thôi, không nói chuyện gì luôn. Còn thằng em của nó nè, 3 tuổi rồi.
mà cũng không có nói chuyện gì, cũng ú ớ giống như thằng anh nói vậy đó. Không biết cái này là cái lý do làm sao luôn. Nếu các mạnh thường quân, nếu mà ai có thấy được hoàn cảnh này thì giúp đỡ cho gia đình bé, cho bé nó nói chuyện, chứ được hai thằng trai mà không có thằng nào nói chuyện được. Nó nhỏ đó. Đây các bạn, đây là con gái lớn của chị nè, nó không bình thường. Rồi mà mình cũng có thúc video tại đây nha. Nếu các bạn có ủng hộ thì cứ liên lạc về số điện thoại của mình để ở phần sau đó. Nếu có giúp đỡ cho gia đình bé thì giúp đỡ. Đây thôi mình cũng tạm chia tay video tại đây.